Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn món xương sườn xào chua ngọt các bạn ạ. Đây thực phẩm chính là một miếng xương sườn. Đấy, bây giờ ta rạch ra, ta chặt xong rồi ta phải trần nước sôi nhá. Gia vị gồm có là hành, tỏi, ớt, đường, gia vị thì có cả mắm, nước mắm và giấm. Ta cho liều lượng cho nó hợp lý. Đường và nước mắm phải đều nhau và giấm cũng thế. Thế trước khi bây giờ để làm món này thì tôi phải rạch xương sườn nhá. Đây, ta rạch đã. Xong rồi ta sẽ đun nước. Đun nước thì bây giờ nước trần thì nó ít thì nhanh không mà. Ta rạch ra xong rồi thì đến cái chỗ điểm này ta phải chặt các bạn. Các bạn nhớ là khi ta mua thì ta phải chọn xương sườn phải nói là hợp lý. Đây, nó phải có cái độ dày của thịt các bạn nha. Đây các bạn nhìn này, độ dày của thịt hợp lý này. Không nên mua cái rảnh nó to quá, ta chỉ mua cái rảnh nó vừa phải văn vẳn, xương của nó nhỏ. Các bạn chặt nó vừa phải. Đấy, làm sao nó phải hợp lý, đừng có dài quá mà cũng đừng ngắn quá. Đây tôi đã chặt xong xương rồi nhá các bạn ạ. Ta chặt nó văn vẳn nó đều. Đây, nó cũng không dài quá mà không nên ngắn quá các bạn ạ. Cứ đều đều như này thì trông miếng sườn nó rất là đẹp. Khi ta trần lên là nó co rất là đều, rất là hợp lý. Tiện thớt ở đây ta làm gia vị luôn. Ta phải đập hành khô xong ta thái nhỏ. Có gia vị hành tỏi này thì nó mới dậy được mùi thơm các bạn ạ. Đây tôi nổi lửa để đun nước để trần xương nhá các bạn nhá. Đây các bạn nha, tôi phải làm nước hang trước nhá. Đây là nước hang của nó là gồm có đường này, đó. Đây, ta cho nước mắm này, đấy, để cho nó hợp lý thôi nha các bạn ạ, nó không là đậm lại. Ta cho giấm này. Đấy. Các bạn nhớ là cho làm sao cho nó đều nha. Ta phải khoáng đều lên. Đây, nước sôi rồi các bạn ạ nha. Tôi sẽ bắt bếp ra nha. Để tôi cho nước. Đây, tôi cho đây để tôi trần sườn. Đây, trần các bạn nhớ là trần đi cho nó thơm sườn. Đây, các bạn đảo nó đều này. Các bạn nhớ nha, đảo thật đều thế là sườn ta đã trần nước sôi như thế này là rất là tốt rồi các bạn. Rồi, được rồi các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ chặt ra cái giá nha. Rồi, để chặt ra cái giá.
Đấy. Đấy, tay chân này nó mới thơm các bạn. Mới thơm thịt, thơm sườn. Các bạn nhìn thấy miếng sườn nó có nổi như thế này có ngon không? Đấy. Đây, ta cho chảo lên nha các bạn nha. Lửa đã cháy to rồi. Đó. Ta phải cho dầu vào. Đây, dầu sôi rồi ta cho vào thôi các bạn ạ. Đây. Sườn đấy, tôi đang chiên sườn. Chiên các bạn nhớ là chiên nó vàng lên nhá. Các bạn nhớ nhá là ta chiên sườn cho nó hợp lý nhá. Ta cho già lửa quá thì nó sẽ xém luôn. Mà ta cho vừa lửa thôi thì sườn nó sẽ đủ chín. Sau đó ta mới phi hành, tỏi, xong cho nước sốt này vào, nước chua, nước đường, nước mắm. Thì ta sẽ có một cái độ sườn chua ngọt rất là ngon. Đây, ta vớt sườn ra. Đây, ta phải chắt bớt dầu đi, ta chỉ để vừa phải để ta phi hành với tỏi nha. Đây các bạn nha, ta phi hành tỏi. Đây các bạn đã nhìn thấy nha, nó đã phi rất thơm rồi, hành phi thơm rồi. Bây giờ ta cho các cái nước hang vào đây nhá. Nước hang trong đó nó gồm có mì chính, đường. Mì chính ta chỉ cho gọi là thôi, còn chủ yếu là đường với nước mắm, mì giấm. Đây, ta trưng để cho nó sánh lên này. Đó. Các bạn nhớ là nếu có ăn chua thêm thì ta phải cho thêm chua, mà ta cho thêm chua để cho thêm ít đường nữa. Ta phải đun nó thật sánh, khi nó có màu đẹp lên thì bắt đầu ta mới cho sườn vào. Đấy, tôi cho sườn vào. Đấy. Đảo đều lên. Các bạn ạ, đảo đều lên cái này nó
vàng hết ngay. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Đây là xào chua ngọt, sườn xào chua ngọt đây. Đấy các bạn nhìn nhá, các bạn nhìn thấy nó vàng vàng đẹp là được rồi, không cháy đấy các bạn ạ. Đây các bạn nhớ nha, ta cứ cho là vàng được là đẹp rồi. Nhưng mà nó sẫm cháy quá là trông lại vừa xấu màu nữa các bạn ạ. Mà ăn nó lại còn khét đấy. Đây các bạn nhìn thấy chưa, tôi đã làm xong đây, bây giờ tôi sẽ cho lên đĩa đây. Đấy, nó vàng ngậy lên rất là ngon rồi. Chua ngọt như thế này là rất là hợp lý rồi các bạn. Đấy. Ta sẽ cắt ớt vào nha. Ta chỉ cho vừa phải thôi, có ai ăn thêm thì ăn thêm ngoài nhá. Đấy. Vì là ớt ta cho sau cùng các bạn ạ. Đó. Được rồi, bây giờ ta cho ra nhá. Đây, tôi đã làm xong, tôi cho lên đĩa rồi các bạn ạ. Đây, các bạn thấy không? Đó. Bây giờ ta sẽ cho chảo ra ngoài. Đây các bạn thấy nhá, tôi đã làm xong cái món sườn xào chua ngọt các bạn ạ. Món sườn này thì nó có rất nhiều món để làm. Cùng một loại là cái miếng xương sườn này, một có thể là ta nướng, ta tẩm ướp để ta nướng, rồi hoặc là ta nấu canh chua. Thế nhưng mà hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn là cái món sườn xào chua ngọt. Ta thay đổi cái khẩu vị. Cũng một miếng thịt này hoặc là một miếng sườn này ta thay đổi đi. Miếng sườn này ta làm thì nó cũng đơn giản đấy các bạn ạ. Cũng như vừa rồi tôi trình bày với các bạn đấy. Làm nó cũng rất là nhanh, thời gian cũng không tốn nhiều đâu. Các bạn chỉ đun nước sôi trần. Sau đó các bạn gọi như thế mang ra, các bạn chỉ ra chiên qua. Chiên nó chín là hợp lý rồi, vừa tới. Sau đó các bạn dùng các cái nước sốt đấy, là trong đó có đường rồi giấm, rồi ớt,
Thế là các bạn coi như đun nó sánh lên, ta phải phi hành với tỏi cho nó thơm lên. Xong nó sánh nước rồi ta mới cho cái sườn mà ta đã chiên rồi. Ta đun to lửa một cái là xong luôn đấy mà các bạn ạ. Thời gian không tốn nhiều. Các bạn cứ làm như tôi như thế này thì ăn rất ngon các bạn ạ. Bây giờ tôi thưởng thức các bạn nhá. Ôi, miếng sườn này thì ngon lắm các bạn. Ta uống với bia hoặc ăn cơm đều hợp lý cả. Đây. Vừa có độ giòn lại vừa có độ mềm. Chua chua, ngọt ngọt, cay cay, rất hợp lý các bạn ạ. Các bạn phải cho vừa phải, vì theo cái miếng sườn nó to ta phải dùng cho thêm mì chính, hoặc là ta cho thêm nước mắm, hoặc là ta cho thêm giấm. Nhưng miếng sườn nó vừa phải, ta chỉ tẩm ướp vừa phải đây các bạn ạ. Hôm nay tôi uống bia với cái món sườn này và ăn cơm thì rất là thú vị. Khi các bạn tẩm ướp bằng cái nước hàng đấy gọi là ta cho giấm này, nước mắm này, làm sao cho nó cân đối với cả đường, thì cái miếng sườn này ta xào lên ăn nó rất là thú vị. Có độ chua vừa phải, độ ngọt cũng vừa phải, độ đậm cũng vừa phải. Cho nên không có gì nó chua quá mà không có gì nó ngọt quá mà không có gì nó mặn quá các bạn ạ. Ăn như thế này ta vừa uống bia hay là ta uống rượu đều hợp, mà ta ăn cơm cũng đều hợp các bạn ạ. Rất là ngon các bạn. Vừa có cái thơm của hành tỏi phi, ngọt, giòn. Các bạn thay đổi khẩu vị giống như tôi làm. Ăn cơm nóng này thì ăn ngon lắm các bạn ạ. Tôi thấy rất là hợp lý. Mà hợp cả mấy cả vị uống bia đấy nhá. Uống rượu cũng hợp. Ôi tuyệt vời lắm các bạn ạ. Không cưỡng lại được. Các bạn chú ý nha. Thường xuyên theo dõi và ủng hộ cho tôi. Tôi sẽ giới thiệu với các bạn nhiều món hấp dẫn hơn mà ngon hơn, bổ dưỡng hơn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt.